Ngày 11 tháng 9 năm 2001, một ngày mà mọi người Mỹ khó có thể quên, tổ chức Al-Qaeda đã phát động vụ khủng bố lớn nhất trong lịch sử trên đất Mỹ, khiến hơn 3.000 người chết và 10.000 người bị thương. Để trả thù và dập tắt mối đe dọa, ngày 7 tháng 10 năm 2001, Mỹ phát động chiến dịch tự do bền bỉ Operation Enduring Freedom, chính thức tiến công vào Afghanistan nhắm vào lực lượng Taliban, những kẻ đã che chở cho Al-Qaeda. Chưa đầy một tháng sau, họ đã dễ dàng chiếm thủ đô Kabul. Đến đầu tháng 12, hầu hết các thành phố lớn của Afghanistan đều đã rơi vào tay lực lượng Mỹ. Taliban bị lật đổ, Al-Qaeda bị dồn vào thế co cụm. Về phương diện quân sự, việc chiếm Afghanistan nhanh chóng với tổn thất tương đối thấp được coi là một thắng lợi lớn. Nhưng với giới chỉ huy Mỹ, quan trọng hơn cả việc chiếm được lãnh thổ hay lật đổ Taliban là tìm ra người chịu trách nhiệm cho vụ 11 tháng 9 và lấy mạng hắn. Và người đó chính là Osama Bin Laden. Chào mừng bạn đến với Beam & Military, nơi mình sẽ dẫn bạn tìm hiểu từ đầu mọi điều về cuộc chiến chống khủng bố. Hôm nay chúng ta sẽ nói về cuộc truy đuổi Osama Bin Laden. Ngày 10 tháng 11 năm 2000, có tình báo cho biết Osama Bin Laden đang di chuyển bằng xe tải hướng tới trại huấn luyện ở Tora Bora, gần Jalalabad. Tora Bora nằm trong vùng núi phía đông Afghanistan, sát biên giới Pakistan. Địa hình rắc rối, dễ phòng thủ nhưng khó tấn công. Ngay từ thời Liên Xô xâm lược Afghanistan, Bin Laden đã từng có mặt ở đây giúp các chiến binh thánh chiến kháng cự, đồng thời tài trợ xây dựng hệ thống hang động, công sự và mạng lưới đường hầm hoàn chỉnh. Với loại địa hình này, Bin Laden như cá gặp nước. Nếu hắn định tìm một chỗ ẩn náu để trốn tránh sự truy đuổi của Mỹ, thì Tora Bora chính là lựa chọn hoàn hảo. Thời gian chuyển sang đầu tháng 12. Sau khi quân Mỹ chiếm được tất cả các thành phố lớn ở Afghanistan, CIA đã cử một đội nhỏ gồm 4 đặc vụ hành quân thâm nhập vùng núi Tora Bora. Trước đó, họ đi cùng 10 người Afghanistan và vài con lờ. Trước đó, quân Mỹ đã tìm được một chiếc radio cỡ nhỏ trên xác một chiến binh Al-Qaeda từ trận. Điều này cho phép Mỹ nghe lén liên lạc nội bộ của các tay súng. Trên suốt chuyến hành trình, nhóm đặc vụ CIA mang theo chiếc radio ấy. Theo lời một nhân viên tình báo nghiên cứu Bin Laden nhiều năm, trên radio đã nhiều lần phát ra giọng nói của chính Bin Laden. Radio loại nhỏ này có tầm phát hạn chế, lại bị co hẹp hơn khi hoạt động trong địa hình núi rừng, nên CIA đã gần như chắc chắn rằng Bin Laden đang ẩn náu tại Tora Bora. Sau nhiều ngày băng rừng vượt suối, đội CIA đã đến được vị trí cao nhất bên trong vùng núi. Từ trên đỉnh nhìn xuống, họ phát hiện ra một trại huấn luyện của Al-Qaeda. Khoảng hơn 1.000 người tụ tập trong thung lũng, kèm theo cả xe tăng, xe bọc thép và nhiều trang bị hạng nặng khác, ngay bên dưới đội họ. Rõ ràng, chỉ với vài đặc vụ CIA cùng một số dân quân Afghanistan là không thể bắt sống Bin Laden. Hành động liều lĩnh sẽ là tự sát. Muốn bắt được Bin Laden, cần có lực lượng mặt đất lớn hỗ trợ, ít nhất phải cỡ 1.000 quân. Vì vậy, CIA đã đề nghị quân đội điều một tiểu đoàn bộ binh đến yểm trợ. CIA tin rằng việc này sẽ nhanh chóng chấm dứt cuộc chiến chống khủng bố. Tuy nhiên, phía quân đội đã từ chối yêu cầu này. Theo hồi ký của Giám đốc Trung tâm chống khủng bố thuộc CIA, Bộ Quốc phòng đã từ chối một cách khá phũ phàng. Secretary Rumsfeld reportedly said, well, this doesn't have anything to do with us. This is a CIA operation. Không có lực lượng bộ binh yểm trợ, dù có sức mạnh không quân hùng hậu đến đâu, cũng không thể tiêu diệt sạch kẻ thù hoàn toàn. Vì một khi ném bom, chắc chắn tổ chức của Al-Qaeda sẽ tan rã và rút chạy. Ở Tora Bora, núi non núi tiếp, hang động chằng chịt, cần phải có lực lượng mặt đất lớn để vây bắt họ. CIA cho rằng có hai phương án, hoặc không ném bom, giữ bí mật về vị trí để chờ thời cơ, hoặc vừa ném bom, vừa triển khai bộ binh để bao vây, tiêu diệt tận lộc. Nhưng Bộ Quốc phòng không đồng ý với kế hoạch của CIA. Họ quyết định nổ bom mà không điều động lực lượng bộ binh. Dù CIA nhiều lần phản đối gay gắt, họ bất lực vì mệnh lệnh này trực tiếp đến từ Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang, Tổng thống George W. Bush. CIA không có tư cách để chất vấn quyết định của Tổng thống,
họ chỉ có thể thi hành mệnh lệnh ấy. Ngày 9 tháng 12 năm 2001, chiến dịch chính thức bắt đầu. Một đội nhỏ đặc nhiệm Delta Force của Mỹ cải trang thành trang phục truyền thống Afghanistan, nuôi râu rập, mang vũ khí giống dân quân bản địa để trà trộn tham gia vào chiến dịch. Bên cạnh họ còn có 12 chiến binh SBS của Anh và các lực lượng đặc nhiệm KSK của Đức tham chiến. Theo báo cáo, họ chịu trách nhiệm bảo vệ sườn núi và thực hiện nhiệm vụ trinh sát. Trên tuyến đầu, chỉ huy Mỹ cung cấp tọa độ chính xác cho lực lượng không quân. B-52, B-1, F-15 và nhiều loại máy bay khác bay đến thực hiện không kích, san phẳng Tora Bora, cả trong lẫn ngoài. Không kích kéo dài liên tiếp nằm 16 giờ. Quân đội Mỹ tuyên bố đây là đợt ném bom dữ dội nhất kể từ Thế chiến II. Họ thậm chí đã huy động ra loại bom tên gọi BLU-82, biệt danh dọn cỏ, tên mã Daisy Cutter. Vùng ảnh hưởng nổ của nó có thể lên tới 300 mét và áp lực vụ nổ có thể cảm nhận được ở cách đó vài km. Không chỉ gây sát thương lớn, BLU-82 còn có sức mạnh tâm lý khủng khiếp đối với lực lượng mặt đất. Sau vụ nổ, tinh thần đối phương thường bị rã rời. Đây là quả bom thông thường lớn nhất mà Mỹ sở hữu lúc bấy giờ. Kích thước quá lớn khiến bom không thể gắn trên nhiều oanh tạc cơ, nên thường được chuyên chở bằng máy bay vận tải C-130. Trong trận Tora Bora, quân Mỹ đã thả nhiều quả bom BLU-82. Sau những vụ nổ đó, vùng núi im bặt, không còn tiếng động trả lời nào vang lên nữa. Sau đợt không kích, quân Mỹ điều một số lượng nhỏ bộ binh vào khu vực núi để kiểm tra. Họ tập trung lục soát từng hang động với hy vọng tìm thấy thi thể của Bin Laden hoặc ít nhất là bằng chứng xác thực cho cái chết của hắn. Thế nhưng, thật không may, quân Mỹ không tìm thấy gì cả. Không có bất kỳ dấu vết nào chứng minh Bin Laden đã bị tiêu diệt. Trái lại, họ bắt đầu lo ngại rằng hắn đã lợi dụng hỗn loạn để tẩu thoát, có lẽ là đến một nơi còn khó lần ra hơn. Ngày 18 tháng 4 năm 2002, tức 5 tháng sau trận Tora Bora, nỗi lo ấy đã trở thành hiện thực. Một đoạn video mới của Bin Laden xuất hiện. Trong đó, hắn trông vẫn khỏe mạnh và tỉnh táo, hoàn toàn không giống một kẻ đang bị truy lùng gắt gao. Sự xuất hiện của đoạn video này là một cú sốc lớn đối với nước Mỹ. Nó đồng nghĩa với việc toàn bộ nỗ lực trước đó phải làm lại từ đầu. Quân Mỹ buộc phải nghiên cứu lại toàn bộ tung tích của Bin Laden. Và vào thời điểm ấy, họ không thể ngờ rằng sau khi để vụt mất hắn ở Tora Bora, thì phải gần 10 năm sau họ mới có cơ hội chạm mặt lại Bin Laden lần nữa. Trên thực tế, trận Tora Bora đã khiến các quyết định của chính phủ Mỹ vấp phải nhiều tranh cãi. Vào thời điểm ấy, không có nhiệm vụ nào quan trọng hơn việc bắt sống Bin Laden. Nhưng chính phủ Mỹ lại không chịu điều động một lực lượng bộ binh lớn tiến vào vùng núi. Lý do họ đưa ra là địa hình nơi đây quá phức tạp. Nếu liều lĩnh cho lính nhảy dù xuống thì rủi ro sẽ cực kỳ lớn. Hơn nữa, khu vực xung quanh Tora Bora ở Afghanistan khi đó đã nằm trong quyền kiểm soát của quân Mỹ. Nếu Bin Laden bỏ trốn, hắn chỉ có thể chạy về phía đông nam sang Pakistan. Và Mỹ tin rằng một khi Bin Laden trốn sang Pakistan, chính quyền Pakistan sẽ giúp Mỹ bắt giữ hắn. Ngoài ra, không ít quan chức cũng cho rằng mạng lưới hang động ở Tora Bora quá dày đặc. Muốn phong tỏa hoàn toàn là điều không thể. Dù có điều động bộ binh Mỹ đông đảo đi nữa, Bin Laden cũng vẫn có khả năng thoát thân. Nhưng dù lý lẽ thế nào, từ góc nhìn sau này, việc để Bin Laden vụt mất ở Tora Bora đã kéo dài cuộc chiến chống khủng bố thêm nhiều năm trời. Thực tế, kể từ trận Tora Bora, quân đội Mỹ, CIA và FBI đều dốc sức tìm mọi manh mối liên quan đến Bin Laden. Là kẻ khủng bố số 1 thế giới, khả năng chống do thám của Bin Laden là không thể xem nhẹ. Trước đó, hắn đã thành công né tránh chiến dịch truy bắt của chính phủ Mỹ suốt nhiều thập kỷ, nên muốn tìm ra hắn không phải chuyện dễ. Hơn nữa, sau khi Mỹ kiểm soát Afghanistan, Bin Laden còn cẩn trọng hơn, cố gắng không để lại bất cứ dấu vết nào cho Mỹ. Do đó, trực tiếp xác định vị trí của hắn gần như là điều phi thực tế. Trong hoàn cảnh đó, CIA quyết định đổi hướng điều tra. Thay vì chỉ tập trung vào Bin Laden, họ chuyển sang nghiên cứu xem ai có thể đang ở bên cạnh hắn.
Sau khi phân tích kỹ các video Bin Laden phát tán, CIA phát hiện trong nhiều đoạn phim có người mà Bin Laden chỉ vào máy quay và gọi là Mohetta. CIA phán đoán người có thể tiếp xúc gần đến vậy với Bin Laden và còn quay video cho hắn chắc chắn không phải là người thường, ít nhất là một cán bộ cấp cao trong tổ chức. Vì thế CIA bắt đầu điều tra nhân vật bí ẩn có tên Mohetta. Ngoài ra, họ cũng truy tìm trợ thủ thân cận của Bin Laden là Ayman al-Zawahiri và người chịu trách nhiệm chính các hoạt động của tổ chức là Abu Zubaydah. Tình báo cho biết Abu thường hoạt động ở phía bắc Pakistan, khu vực từ xưa vốn là vùng biên giới đa dân tộc, chỉ cách Tân Cương, Trung Quốc, đúng một dãy núi, nhưng hai bên lại phát triển hoàn toàn khác nhau. Tân Cương dưới sự bảo vệ của quân đoàn sản xuất xây dựng đang dựa vào vành đai kinh tế con đường tơ lụa mà phát triển mạnh, an ninh ổn định. Tình báo cho thấy Abu Zubaydah thường xuyên hoạt động ở khu vực miền Bắc Pakistan, nơi từ xưa vốn là vùng biên cương, điểm giao thoa của nhiều dân tộc. Khu vực này chỉ cách Tân Cương, Trung Quốc một dãy núi, nhưng hai bên lại mang hình ảnh phát triển hoàn toàn khác nhau. Trong khi phía Pakistan nhiều bất ổn, thì Tân Cương dưới sự bảo vệ của quân đoàn sản xuất xây dựng đã dựa vào vành đai kinh tế con đường tơ lụa mà phát triển mạnh mẽ, giữ được sự ổn định và an toàn. Được rồi, quay lại câu chuyện chính. Bước đột phá đầu tiên xảy ra vào tháng 3 năm 2002. Lúc này, CIA đã nắm rõ quy luật hoạt động của Abu Zubaydah tại Pakistan. Họ bố trí lực lượng tại 17 địa điểm mà hắn thường lui tới, đồng loạt hành động và cuối cùng đã bắt sống được Abu Zubaydah. Trong quá trình truy bắt, Abu bị thương nặng, được đưa khẩn cấp vào bệnh viện. Tính mạng lúc nào cũng có thể nguy kịch. Vì thời gian gấp rút, cuộc thẩm vấn đầu tiên do FBI đảm nhận diễn ra ngay tại bệnh viện. Điều khiến mọi người bất ngờ là Abu lại hợp tác ngoài sức tưởng tượng. Hắn thậm chí còn khai ra một thành viên Al-Qaeda khác đang lên kế hoạch tấn công. Lập tức, một đặc vụ FBI mở chiếc máy tính cầm tay, trong đó có ảnh của hàng loạt phân tử khủng bố bị truy nã. Ông ta phóng to một bức ảnh, rồi hỏi Abu: "Người này có phải là kẻ đang âm mưu tấn công không?" Abu lắc đầu phủ nhận. Đặc vụ hỏi tiếp: "Vậy hắn là ai?" Abu thản nhiên trả lời: "Người này chính là Mukhtar. Toàn bộ vụ 11 tháng 9 do hắn lên kế hoạch." Nghe vậy, đặc vụ FBI sững sờ, đôi mắt mở to như vừa được khai thông. Bởi gương mặt trong bức ảnh kia không hề xa lạ, đó chính là Khalid Sheikh Mohammed, KSM, kẻ mà chính phủ Mỹ đã truy lùng nhiều năm. Hắn vốn là một tên khủng bố khét tiếng, mà có thể nói là mang một đội ám ảnh đặc biệt với tòa tháp đôi trung tâm thương mại thế giới, World Trade Center. Từ rất sớm, năm 1993, KSM đã từng tài trợ cho vụ tấn công khủng bố vào tòa tháp đôi. Khi đó, bãi đỗ xe ngầm dưới tòa tháp Bắc bị đánh bom, gây sập nhiều tầng, khiến 6 người thiệt mạng và hàng nghìn người bị thương. Mục tiêu ban đầu của KSM là phá hủy nền móng của tháp Bắc, khiến nó đổ sang tháp Lam, qua đó hủy diệt cả hai tòa nhà chọc trời. Nhưng ngoài dự tính của hắn, phần móng của tòa tháp lại quá kiên cố, khiến kế hoạch thất bại. Khi CIA xác nhận rằng nhân vật bí ẩn Mustafa bên cạnh Bin Laden chính là KSM, mọi thứ bỗng nhiên ăn khớp hoàn toàn. Sau thất bại năm 1993, KSM không cam tâm, liền chạy sang Afghanistan đầu quân cho Bin Laden và cùng hắn vạch ra kế hoạch vụ khủng bố 11/9, cuối cùng thực hiện được giấc mơ tàn độc, hạ gục tháp đôi. Vì thế CIA nhận định rằng tìm được KSM thì rất có khả năng sẽ lần ra Bin Laden. Trong bối cảnh ấy, việc bắt giữ KSM trở thành nhiệm vụ hàng đầu. Đến tháng 3 năm 2003, CIA phối hợp với cơ quan tình báo quân đội Pakistan ISI bất ngờ tấn công 2 căn biệt thự, và trong lúc KSM đang mất cảnh giác, họ đã bắt sống hắn thành công. Đây được coi là một bước ngoặt lớn của CIA. Lúc đó, hầu hết mọi người đều tin rằng KSM sẽ là chiếc chìa khóa giúp họ tìm ra tung tích Bin Laden. Vấn đề chỉ còn là làm thế nào để khiến hắn chịu mở miệng. Mỹ ngay sau đó đã bí mật chuyển KSM đến một nhà tù đen tại Ba Lan. Vì không nằm trên lãnh thổ Mỹ nên hắn sẽ không được pháp luật Mỹ bảo vệ. Nói trắng ra là CIA có thể làm bất cứ điều gì họ muốn. Nói đến đây thì cần phải bổ sung một chút bối cảnh về hệ thống, nhà tù đen và các phương pháp thẩm vấn đặc biệt của CIA. Sau sự kiện 11/9, dưới sự dẫn dắt của Phó Tổng thống, giới chóp bu Nhà Trắng cho rằng
đây là một cơ hội tuyệt ra, thời điểm tốt nhất để mở rộng quyền lực của Tổng thống. Lý do rất đơn giản, đối mặt với một tổ chức khủng bố không có bất kỳ giới hạn nào, thì nước Mỹ cũng phải có những biện pháp mạnh mẽ và vượt chuẩn. Vì thế, họ đưa ra và tái diễn giải học thuyết hành pháp thống nhất. Nói một cách dễ hiểu, khi nước Mỹ ở trong tình trạng chiến tranh, Tổng thống với tư cách là Tổng tư lệnh tối cao có quyền thực hiện mọi biện pháp cần thiết để bảo vệ quốc gia. Tổng thống chính là hiện thân của hiến pháp. Không một cơ quan nào, kể cả Quốc hội hay các bộ luật khác, có thể vượt trên quyền lực của ông ta. Chỉ cần Tổng thống phê chuẩn, thì điều đó lập tức trở thành hợp pháp. Nói ngắn gọn, Tổng thống Bush muốn làm gì thì có thể làm nấy. Quyền hành pháp của ông được mở rộng tới mức tối đa. Không lâu sau sự kiện 11/9, chính phủ Mỹ quyết định coi các vụ khủng bố này là hành vi chiến tranh, chứ không đơn thuần là tội phạm. Từ đó, nảy sinh một vấn đề: những tù nhân bị bắt giữ nên được xem là tù binh chiến tranh hay không? Một nhóm quan chức, đứng đầu là luật sư Bộ Tư pháp John Yoo, đề xuất hãy xếp họ vào loại người bị giam giữ, detainees. Như vậy, họ sẽ không được hưởng sự bảo vệ của Công ước Geneva, cũng như bất kỳ luật pháp trong nước hay quân luật nào khác. Tổng thống Bush chấp nhận ý kiến này và cho phép CIA được quyền bí mật giam giữ và thẩm vấn các đối tượng đó. Ngoài ra, vào năm 2002, ông còn phê chuẩn bản ghi nhớ về việc tra tấn. Tên đầy đủ là Bản ghi nhớ về việc thẩm vấn quân sự đối với các chiến binh bất hợp pháp nước ngoài bị giam giữ ngoài lãnh thổ Hoa Kỳ. Trong tài liệu này, khái niệm về tra tấn đã bị viết lại. Những hành vi như trấn nước, waterboarding, tước đoạt giấc ngủ, đánh đập khi bị dội nước, làm nhục tình dục, tất cả đều được định nghĩa lại thành kỹ thuật thẩm vấn tăng cường và không bị coi là tra tấn. Điều đó có nghĩa là CIA có thể hợp pháp sử dụng các biện pháp này để ép buộc tù nhân khai ra thông tin mà họ muốn. Trong bộ quyển Bush cho rằng, toàn bộ những biện pháp cực đoan kể trên đều là cần thiết. Tất cả đều phục vụ cho an ninh quốc gia, nhằm ngăn chặn việc nước Mỹ lại phải hứng chịu một cuộc tấn công khác. Quay trở lại với Khalid Sheikh Mohammed, KSM. Sau khi CIA đưa ông ta đến một nhà tù đen ở Ba Lan, họ bắt đầu áp dụng gần như toàn bộ các kỹ thuật thẩm vấn tăng cường. Chỉ riêng tại nhà tù này, CIA đã tiến hành ít nhất 183 lần trấn nước, waterboarding đối với KSM. Tần suất cao đến mức độ chịu đựng của ông ta với biện pháp này ngày càng tăng. Theo lời các quan chức CIA, KSM thậm chí là người chịu đựng waterboarding giỏi nhất mà họ từng gặp. Ông ta thường trụ được khoảng 2 phút rưỡi mới bắt đầu chịu khuất phục. Để so sánh, khi một số quan chức CIA từng thử trải nghiệm trấn nước, họ trung bình chỉ chịu nổi 14 giây, đủ để thấy sức nặng và mức độ tàn khốc của loại tra tấn này. Không chỉ vậy, KSM còn bị tước đoạt giấc ngủ suốt gần 7 năm, cộng thêm nhiều hình thức ép cung khắc nghiệt khác. Kết quả, KSM khai nhận hàng loạt hoạt động khủng bố của mình với mạng lưới trại khắp toàn cầu. Thế nhưng, có một điều ông ta luôn né tránh không tiết lộ, đó là tung tích của Osama Bin Laden. Việc không moi được thông tin về Bin Laden từ KSM khiến CIA gần như mất hết mọi đầu mối khả dĩ. Trong nhiều năm sau đó, họ không đạt được bất kỳ bước tiến nào đáng kể. Mãi đến năm 2009, một bước ngoặt mới xuất hiện. Lúc này, sau khi George W. Bush đã rời nhiệm sở, trọng trách cuộc chiến tranh chống khủng bố được chuyển giao cho Tổng thống Barack Obama. Và cũng dưới sự lãnh đạo của chính quyền Obama, nước Mỹ cuối cùng đã lần ra được nơi ẩn náu của Bin Laden. Và trong chiến dịch nổi tiếng sau đó, ông ta đã bị tiêu diệt. Trên đây là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay. Đừng quên like và follow để ủng hộ mình. Ở tập sau, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu chi tiết về cái chết của Osama Bin Laden.